Quan chức Nga nói kho đạn uranium nghèo bị phá hủy ở Ukraine khiến đám mây phóng xạ trôi về châu Âu. Ông Putin khẳng định phương Tây đang cố tách Nga thành hàng chục nước nhỏ. Quan chức thân Nga đánh giá Ukraine vẫn quyết chọc thủng phòng ngự xung quanh Bakhmut. Bộ trưởng Quốc phòng Nga đến thị sát tiền phương ở Ukraine. Kiev nói Nga đang oanh kích ồ ạt, hòng ngăn cản Ukraine phản công. Tổng thống Mỹ ủng hộ kế hoạch huấn luyện phi công Ukraine lái F-16. Các tin tức khác, Trung Quốc công bố kế hoạch phát triển ở Trung Á trị giá 3,8 tỷ đô la Mỹ. Hậu quả của trận lũ lụt kinh hoàng ở miền Bắc nước Ý. Tất cả sẽ được cập nhật ngay sau đây. Xin chào quý vị, Hồng Quân rất vui khi được gặp lại quý vị trong chương trình Thời sự quốc tế. Những cập nhật mới nhất về tình hình an ninh thế giới sẽ được gửi đến quý vị trong chương trình ngày hôm nay. Thư ký Hội đồng An ninh Nga Nikolai Patrushev cho biết tại một hội nghị ở Syktyvkar hôm thứ Sáu rằng việc phá hủy các loại vũ khí uranium nghèo do phương Tây cung cấp cho Ukraine đã gây ra một đám mây phóng xạ đang hướng về phía châu Âu. Ông Patrushev cảnh báo việc loại bỏ đạn uranium nghèo đã gây ra một đám mây phóng xạ hiện đang di chuyển về phía Tây Âu. Mức độ phóng xạ gia tăng đã được ghi nhận ở Ba Lan. Theo hãng thông tấn TASS, ông Patrushev nêu cáo buộc Mỹ đang phát triển và đã sử dụng vũ khí hóa học và sinh học, bao gồm cả ở Ukraine. Quan chức Nga không đưa ra các bằng chứng. Theo đài RT, Nga trước đó cho biết đã oanh kích một kho đạn ở thành phố Khmelnytsky của Ukraine, gây ra quả cầu lửa khổng lồ. Theo tuyên bố chưa thể kiểm chứng, vụ tập kích ngày 13 tháng 5 này đã hủy hoại đạn xuyên giáp uranium nghèo mà Anh cung cấp cho Kyiv để dùng cho xe tăng Challenger 2. Theo RT, giới chức Ba Lan đã phủ nhận nồng độ bức xạ gia tăng được phát hiện ở thành phố Lublin, miền đông nước này. Mỹ, Anh hay Ukraine chưa có phản ứng với phát ngôn của quan chức Nga Patrushev. Đạn chứa uranium nghèo đã trở thành tâm điểm căng thẳng giữa Nga và phương Tây, sau khi Anh hồi tháng 3 thông báo sẽ chuyển loại đạn này cho Ukraine để tăng hiệu quả tiêu diệt xe thiết giáp. London nói uranium nghèo là một thành phần tiêu chuẩn và không liên quan đến vũ khí hạt nhân, đồng thời khẳng định quân đội Anh đã dùng nguyên liệu này để chế tạo các loại đạn xuyên giáp trong nhiều thập kỷ. Uranium nghèo là sản phẩm phụ của quá trình làm giàu uranium cho nhiên liệu và vũ khí hạt nhân. Uranium nghèo có tính phóng xạ thấp nhưng độ đặc cao hơn gần 70% so với chì, nên được sử dụng làm đầu đạn để tăng khả năng xuyên phá, chống lại các loại giáp trên xe tăng. Trong khi đó, Tổng thống Nga Vladimir Putin tuyên bố Nga sẽ đáp trả tương ứng với thực tế là phương Tây đã bắt đầu sử dụng vũ khí có thành phần hạt nhân. Tổng thống Nga Vladimir Putin hôm thứ Sáu, ngày 19 tháng 5 cho rằng phương Tây đang cố gắng chia rẽ các nhóm sắc tộc và các chủ thể khác nhau ở Nga, đồng thời khao khát chia các liên bang Nga thành hàng chục quốc gia khác nhau. Bên cạnh đó, ông Putin cho biết phương Tây càng áp dụng nhiều lệnh trừng phạt với Nga thì mức độ gắn kết trong xã hội Nga càng lớn. Tổng thống Nga đã phát biểu trực tuyến tại một cuộc họp về quan hệ giữa các sắc tộc ở Nga. Phát biểu của ông được đưa ra vào ngày các nhà lãnh đạo G7 đồng ý tăng cường trừng phạt chống lại Nga. Theo Reuters, G7 vào cuối tuần này sẽ đón Tổng thống Ukraine Zelensky tham dự cuộc họp ở Nhật Bản. Trước đó, G7 đã tuyên bố quyết tâm hạn chế bất kỳ hoạt động xuất khẩu nào sang Nga có thể giúp nước này trong cuộc xung đột kéo dài 15 tháng với Ukraine. Nói về tình hình ở chảo lửa Bakhmut, một quan chức thân Moscow cho biết các lực lượng Ukraine vẫn nỗ lực hàng ngày để xâm nhập tuyến phòng thủ của quân đội Nga gần các thành phố Bakhmut và Soledar. Cụ thể, ông Andrei Marukko, trung tá đã nghỉ hưu của Cộng hòa Nhân dân Luhansk tự xưng, nói với TASS hôm thứ Sáu, ngày 19 tháng 5, rằng các cuộc tấn công của quân đội Ukraine vào các khu vực Soledar và Bakhmut được giám sát hàng ngày. Ông nói thêm, điểm khác biệt duy nhất gần đây là số lượng đơn vị tấn công của Ukraine đã tăng lên, từ trung đội chuyển thành các nhóm chiến thuật cấp tiểu đoàn và đại đội. Trước đó, ông Marukko nói với TASS rằng Bộ Tổng tham mưu các lực lượng vũ trang Ukraine đang nhanh chóng triển khai lại lực lượng dự bị tới Bakhmut và thị trấn lân cận Chasiv Yar do số lượng thương vong cao ở những phòng tuyến này. Theo TASS,
chiến đấu ác liệt đang tiếp diễn trong thành phố Bakhmut. Ông Jan Gagin, cố vấn cho người đứng đầu Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng, trước đó cho biết lực lượng Nga đã kiểm soát gần 90% thành phố. Tuy nhiên, tình hình vẫn rất căng thẳng. Nhóm chiến đấu Ukraine vẫn đang bám trụ ở phía tây Bakhmut. Quân đội Nga khẳng định đang giúp sơ tán cư dân địa phương, còn ở trong vùng giao tranh. Quân đội Ukraine cho biết binh sĩ đã tiến công hơn 1,6 km ở nhiều hướng xung quanh Bakhmut. Phát ngôn viên cánh quân miền đông của Ukraine, ông Serhiy Chervasty, nói trên truyền hình, mặc dù chúng tôi không có lợi thế về thiết bị và nhân lực so với Nga, chúng tôi đã có bước tiến ở các bên sườn. Thượng tướng Oleksandr Syrskyi, tư lệnh lục quân Ukraine, nói trong một video rằng sử dụng nguyên tắc phòng thủ chủ động, chúng ta đã có thể phản kích ở vài hướng gần Bakhmut. Kẻ địch có nguồn lực nhiều hơn, nhưng chúng ta đã phá hủy kế hoạch của chúng. Vị tướng nói, chiến binh Wagner của phía Nga đi vào Bakhmut cũng giống như chui đầu vào rọ. Kyiv trước đó tiết lộ, chiến thuật ở xung quanh Bakhmut là dụ Nga đi vào trung tâm thành phố, từ đó làm suy yếu phòng thủ của Moscow ở những nơi khác. Thứ trưởng Quốc phòng Ukraine Hanna Maliar ngày 18 tháng 5 nói rằng Nga đang đổ thêm quân chi viện tới Bakhmut. Các trận đánh làm bùng nổ khói lửa ở ngoại ô phía Bắc, Nam suốt những ngày dài. Tuy vậy, quân Nga bị đẩy lùi và quân Ukraine có bước tiến nhỏ trong tuần này, khoảng 1 km ở vài khu vực, bà Maliar cho biết. Chúng ta đang kéo dài thời gian để chuẩn bị cho một số kế hoạch nhất định, bà nói thêm. Giới chức Mỹ từng bày tỏ nghi ngờ kế hoạch của Ukraine về bám trụ ở Bakhmut khi Kyiv chịu thương vong quá lớn. Tuyên bố của các bên về tình hình giao tranh hiện chưa thể kiểm chứng. Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu đã thị sát sở chỉ huy của lực lượng Nga đang chiến đấu ở tỉnh Zaporizhia, miền nam Ukraine, vào hôm thứ Sáu ngày 19 tháng 5, Bộ Quốc phòng Nga cho biết. Đoạn video do bộ này công bố cho thấy một tướng Nga báo cáo với Bộ trưởng Shoigu về khái quát tình hình hiện tại ở tiền tuyến. Bộ Quốc phòng Nga cho biết, Bộ trưởng Shoigu đã chỉ thị cho tướng chỉ huy và các binh sĩ của ông tiếp tục các hoạt động tình báo và trinh sát tích cực nhằm vạch trần kế hoạch và làm phá sản mọi kế hoạch của địch. Ông Shoigu cũng vinh danh các quân nhân phục vụ trong chiến dịch quân sự đặc biệt của Moscow ở Ukraine. Một quan chức tình báo quân sự cấp cao của Ukraine cho rằng Nga đã chuyển trọng tâm tấn công tên lửa ở Ukraine để cố gắng phá vỡ sự chuẩn bị cho cuộc phản công sắp tới. Cụ thể, theo Reuters, ông Vadim Skibitsky, Phó Cục trưởng Cục Tình báo Bộ Quốc phòng Ukraine cho biết, sau nhiều tháng tấn công vào cơ sở hạ tầng năng lượng, các lực lượng Nga hiện đang tăng cường nhắm mục tiêu vào các cơ sở quân sự và nguồn cung cấp hậu cần của Ukraine. Trước đây, Nga đã thất bại trong việc đánh sập hệ thống năng lượng của chúng ta, và bây giờ Nga đã có những ưu tiên hoàn toàn khác, phá vỡ các kế hoạch và sự chuẩn bị của chúng ta trong chiến dịch xuân hè, quan chức nói với trang tin RBK Ukraine. Ông nhận định, quân Nga đang tấn công các trung tâm ra quyết định, các tuyến đường tiếp tế và những nơi tập trung một lượng lớn đạn dược, thiết bị, nhiên liệu hoặc binh sĩ. Kẻ địch bắt đầu chú ý đặc biệt đến các khu vực đặt thiết bị phòng không của Ukraine, quan chức tình báo nói thêm. Ông cũng cho biết, không quân Nga đang nhắm mục tiêu xung quanh tiền tuyến với mức độ thường xuyên hơn. Nga hiện không bình luận về nhận xét của quan chức Ukraine. Kyiv cho biết đang lên kế hoạch phản công để cố gắng tái kiểm soát nhiều vùng lãnh thổ, nhưng Ukraine cũng nói thêm rằng những bước tiến gần đây xung quanh thành phố Bakhmut không có nghĩa là cuộc phản công đã bắt đầu. Trong khi đó, các binh sĩ Ukraine gần Bakhmut trong tuần này nói với Reuters rằng các lực lượng Nga đang tấn công các tuyến đường tiếp tế để cố gắng ngăn chặn bước tiến phản công của Ukraine. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã gặp Thái tử Ả Rập Saudi Mohammed bin Salman và các nhà lãnh đạo từ Oman, Kuwait và UAE trong ngày thứ Sáu, ngày 19 tháng 5 ở thành phố Riyadh, nơi ông Zelensky kêu gọi hợp tác hơn nữa để mang lại hòa bình cho đất nước của mình. Trong 4 cuộc gặp song phương khác nhau bên lề hội nghị thượng đỉnh liên quan Ả Rập, ông Zelensky đã thảo luận với Phó Thủ tướng Oman, Thái tử Kuwait và Phó Tổng thống UAE và Thái tử Ả Rập Saudi. Năm ngoái, trong một cuộc bước ngoặt ngoại giao, Thái tử Ả Rập Saudi đã giúp làm trung gian để Moscow thả 10 người nước ngoài, trong đó có 5 người Anh và 2 người Mỹ bị quân Nga bắt ở Ukraine.
Động thái này dường như được thực hiện nhờ mối quan hệ nồng ấm của lãnh đạo Ả Rập Saudi với Tổng thống Nga Vladimir Putin, Reuters bình luận. Các tù nhân được trả tự do còn bao gồm một người Croatia, một người Maroc và một người mang quốc tịch Thụy Điển. Họ đã được đưa đến Riyadh trên máy bay của Ả Rập Saudi vào tháng 9 năm 2022. Tầm quan trọng của vương quốc vùng vịnh, đồng thời là nhà xuất khẩu dầu lớn nhất thế giới này, đã tăng lên đối với cả Washington và Moscow vào thời điểm xung đột Đông Âu đã và đang gây biến động mạnh trên thị trường năng lượng toàn cầu. Các nhà lãnh đạo thế giới đã đến Riyadh để yêu cầu sản xuất thêm dầu. Tuy nhiên, Ả Rập Saudi tỏ ra không sẵn sàng tham gia nỗ lực cô lập Nga. Ngược lại, nước này đã tăng cường hợp tác với Moscow, bao gồm trong khuôn khổ nhóm các nhà sản xuất dầu mỏ OPEC+. Vừa qua, trong bài phát biểu trước hội nghị thượng đỉnh Liên đoàn Ả Rập, Tổng thống Zelensky cho biết một số quốc gia, bao gồm cả các thành viên của Liên đoàn Ả Rập, muốn nhắm mắt làm ngơ trước việc Nga sáp nhập đất đai của Ukraine và bỏ tù một số người Ukraine trong cuộc chiến kéo dài 15 tháng. Theo Reuters, các quốc gia vùng vịnh đã cố gắng giữ thái độ trung lập trong cuộc xung đột ở Ukraine, bất chấp áp lực của phương Tây. Trong một diễn biến đáng chú ý, Tổng thống Mỹ Joe Biden ngày 19 tháng 5 nói với các nhà lãnh đạo khác của G7 rằng Washington ủng hộ chương trình đào tạo chung của Liên minh phương Tây dành cho phi công Ukraine, giúp họ đạt năng lực sử dụng hiệu quả máy bay chiến đấu F-16. Các quan chức cấp cao Mỹ đã tiết lộ câu nói của ông Biden với báo chí, cho thấy sự ủng hộ quan trọng dành cho Ukraine, khi nước này đang tìm cách tăng cường sức mạnh không quân chống lại Nga. Reuters dẫn lời một trong các quan chức Mỹ cho biết, việc huấn luyện sử dụng tiêm kích F-16 do Mỹ sản xuất sẽ diễn ra ở châu Âu và sẽ mất nhiều tháng để hoàn thành. Các quan chức ở Washington ước tính thời gian nhanh nhất để huấn luyện và chuyển giao F-16 là khoảng 18 tháng. Khi khóa huấn luyện diễn ra trong những tháng tới, Liên minh các quốc gia tham gia nỗ lực này sẽ quyết định khi nào thực sự cung cấp tiêm kích, cung cấp bao nhiêu và lấy từ nước nào. Quan chức Mỹ giấu tên nói với Reuters. Mặc dù quan chức không cho biết những quốc gia nào sẽ tham gia liên minh máy bay chiến đấu, nhưng Thủ tướng Anh Rishi Sunak đã nói rằng Vương quốc Anh sẽ hợp tác với Hà Lan, Bỉ và Đan Mạch để cung cấp cho Ukraine năng lực chiến đấu trên không mà nước này rất cần. Bộ Quốc phòng Đan Mạch cho biết họ sẵn sàng hỗ trợ cho cuộc huấn luyện. Ukraine đang tìm kiếm các máy bay F-16 do hãng Lockheed Martin của Mỹ sản xuất, chuẩn bị cho cuộc phản công sắp tới và cả trong dài hạn. Ukraine, quốc gia hiện không sở hữu bất kỳ máy bay chiến đấu nào do phương Tây thiết kế, đánh giá rằng F-16 hiệu quả hơn nhiều so với các máy bay chiến đấu thời Liên Xô mà Kiev vẫn sử dụng. Đầu năm nay, Ba Lan và Slovakia đã bàn giao 27 chiếc tiêm kích MiG-29 cho Ukraine. Phương Tây ngần ngại giao tiêm kích cho Ukraine vì e rằng không có đủ khí tài để bảo vệ lãnh thổ châu Âu. Hơn nữa, các nước cũng tránh gửi vũ khí có năng lực tấn công sâu vào lãnh thổ Nga, khiến tình hình leo thang. Tuy vậy, khi xung đột diễn biến khó lường, Tổng thống Ukraine Zelensky trong tuần này đã nhận được cam kết từ Anh và Hà Lan về xây dựng một liên minh tiêm kích. Tuy vậy, Anh và Hà Lan chưa khẳng định sẽ cung cấp máy bay cho Ukraine. Hôm 19 tháng 5, ông Zelensky hoan nghênh phương Tây đã có động thái cân nhắc cung cấp F-16. Điều này sẽ tăng cường năng lực đáng kể cho chúng tôi chiến đấu trên bầu trời. Tôi tin tưởng vào việc thảo luận và thực hiện kế hoạch này tại hội nghị thượng đỉnh G7 ở Hiroshima, Tổng thống Zelensky viết trên Twitter. Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi sẽ gặp Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky bên lề hội nghị thượng đỉnh G7 ở Hiroshima, Bộ Ngoại giao Ấn Độ cho biết hôm 19 tháng 5. Theo Reuters, đây sẽ là cuộc gặp trực tiếp đầu tiên của hai nhà lãnh đạo kể từ khi Nga tấn công Ukraine vào tháng 2 năm 2022. Tin tức về cuộc họp được đưa ra vài giờ sau khi Thủ tướng Modi rời New Delhi tới Hiroshima. Theo Reuters, tại Nhật Bản, ông Modi sẽ là nhà lãnh đạo toàn cầu thân thiện nhất với Nga, trong khi hội nghị thượng đỉnh dự kiến sẽ gây áp lực mới lên Moscow và thắt chặt các biện pháp trừng phạt đối với nước này. Bộ Ngoại giao Ấn Độ cho biết, New Delhi tham dự hội nghị thượng đỉnh với tư cách khách mời của nước chủ nhà Nhật Bản và cuộc gặp của ông Modi với ông Zelensky sẽ diễn ra vào tối thứ Bảy ngày 20 tháng 5. Thứ trưởng Ngoại giao Ukraine Emil Zaparova, người đã đến thăm New Delhi vào tháng 4 cho biết, Ukraine muốn Ấn Độ tham gia nhiều hơn vào việc giúp giải quyết xung đột.
Ấn Độ đứng về phía hòa bình và sẽ kiên định ở đó, Thủ tướng Modi đã nói trong một cuộc phỏng vấn với tờ Nikkei Asia đăng ngày 19 tháng 5. Ông Modi khẳng định, chúng tôi duy trì liên lạc với cả Nga và Ukraine. Sự hợp tác và đối thoại nên định hình thời đại của chúng ta, chứ không phải xung đột. New Delhi đã từ chối lên án Nga về cuộc chiến ở Ukraine và đã tăng thương mại với Moscow lên mức cao kỷ lục, chủ yếu là do nhập khẩu dầu của Nga. Một số nhà lãnh đạo phương Tây đã chỉ trích việc Ấn Độ xích lại gần Nga khi họ cố gắng cô lập Moscow. New Delhi cho biết họ đang cố gắng bảo vệ lợi ích của mình trong việc mua dầu Nga. Họ cũng bày tỏ sự thất vọng trước điều mà Ấn Độ gọi là mối quan tâm của thế giới về cuộc chiến ở Ukraine, trong khi cần phải có những hành động khẩn cấp để giải quyết nợ và nghèo đói trên toàn cầu. Ấn Độ đã ủng hộ một giải pháp ngoại giao cho cuộc xung đột. Ông Modi cũng được cho là đã chỉ trích nhẹ Tổng thống Nga Vladimir Putin trong một cuộc họp vào tháng 9 năm ngoái. Ông Modi nói, bây giờ không phải là thời đại của giao tranh. Vương quốc Anh sẽ sớm công bố lệnh cấm kim cương của Nga và cấm nhập khẩu kim loại từ Nga, bao gồm đồng, nhôm và niken, nhằm siết chặt nguồn lực Moscow đổ vào xung đột ở Ukraine, London cho biết trong một tuyên bố ngày 19 tháng 5. Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel cũng nói, Liên minh châu Âu sẽ hạn chế việc bán kim cương của Nga. Tuyên bố của Anh và EU đưa ra khi các nhà lãnh đạo của Anh, EU và những nước khác họp thượng đỉnh G7 ở Hiroshima. Các thành viên của G7 gồm Mỹ, Nhật Bản, Đức, Anh, Pháp, Canada và Ý tập trung tranh luận về chiến lược ứng phó đối với cuộc xung đột kéo dài hơn một năm ở Đông Âu và không có dấu hiệu lắng dịu. Họ dự kiến sẽ công bố các biện pháp trừng phạt mới đối với Nga và hợp tác chặt chẽ hơn trong việc chống lại ảnh hưởng ngày càng tăng của Trung Quốc. Các phu nhân của các nhà lãnh đạo nhóm G7 đã có dịp thưởng thức văn hóa trà đạo truyền thống của Nhật Bản ở thành phố Hiroshima vào thứ Sáu ngày 19 tháng 5. Bà Yuko Kishida, phu nhân của Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida và là người gốc tỉnh Hiroshima, đã hướng dẫn các vị phu nhân khác thực hiện nghi thức trà đạo truyền thống. Phu nhân các nhà lãnh đạo G7 dự kiến sẽ tham dự một loạt sự kiện bên lề được sắp xếp bên trong hội nghị thượng đỉnh kéo dài 3 ngày ở Hiroshima, kết thúc vào Chủ nhật ngày 21 tháng 5. Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình hôm thứ Sáu ngày 19 tháng 5 đã công bố một kế hoạch lớn cho sự phát triển của Trung Á, từ xây dựng cơ sở hạ tầng đến thương mại. Theo Reuters, trong tương lai, Trung Quốc có thể đóng vai trò lãnh đạo mới trong một khu vực vốn thuộc phạm vi ảnh hưởng của Nga. Trung Quốc cho biết sẵn sàng trao đổi, phối hợp các chiến lược phát triển với Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Turkmenistan và Uzbekistan, đồng thời thúc đẩy hiện đại hóa ở khu vực. Chủ tịch Tập Cận Bình cho biết trong một bài phát biểu tại Hội nghị Thượng đỉnh Trung Quốc-Trung Á tại thành phố lịch sử Tây An. Chủ tịch Tập Cận Bình khẳng định, để tăng cường hợp tác và phát triển Trung Á, Trung Quốc sẽ cung cấp cho các nước Trung Á tổng cộng 26 tỷ nhân dân tệ, khoảng 3,8 tỷ đô la, hỗ trợ tài chính trợ cấp. Theo Reuters, Trung Quốc đã đi đầu trong cuộc đua giành ảnh hưởng ở Trung Á, khu vực giàu tài nguyên và có tiềm năng lớn trong ngành năng lượng, trong khi Nga bị phân tâm bởi cuộc chiến ở Ukraine và cuộc rút quân của Hoa Kỳ khỏi Afghanistan làm giảm sự hiện diện của nước này trong khu vực. Bắc Kinh ngày 18 tháng 5 khẳng định Trung Quốc và Úc có quan hệ đối tác kinh tế và thương mại quan trọng. Phát biểu đưa ra sau khi đại sứ Trung Quốc tại Canberra, ông Tiếu Thiên cho biết việc hạn chế nhập khẩu gỗ từ Úc sẽ được dỡ bỏ. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân nói với báo chí, hai nước bù khuyết cho nhau trong nhiều lĩnh vực, mối quan hệ kinh tế, thương mại giữa hai bên là quan trọng và hướng tới đôi bên cùng có lợi. Thương mại gỗ hàng năm giữa Úc, Trung từng đạt trị giá 600 triệu đô la Úc, nhưng phần lớn xuất khẩu bị đình chỉ từ cuối năm 2020 khi Bắc Kinh thông báo phát hiện sâu bệnh trong các chuyến hàng đến từ một số cảng của Úc. Bên cạnh đó, theo Reuters, các cuộc thảo luận song phương đã được tiến hành về chuyến thăm của Thủ tướng Úc Anthony Albanese tới Bắc Kinh, trong bối cảnh chính phủ lao động trung tả của ông Albanese thúc đẩy chấm dứt một loạt lệnh cấm và thuế quan không chính thức của Trung Quốc với các sản phẩm của Úc, bao gồm than đá, gỗ và tôm hùm từ năm 2020, thời điểm quan hệ hai nước chạm đáy. Thủ tướng Anh Rishi Sunak hôm 18 tháng 5 cho biết London đang đối thoại với EU về những lo ngại của các nhà sản xuất ô tô hậu Brexit. Ông Sunak, sau khi đến Nhật Bản để tham dự hội nghị thượng đỉnh G7 cho biết, Anh đang đối thoại với EU để giải quyết những lo ngại nói chung trong ngành sản xuất ô tô. Tôi sẽ gặp giám đốc điều hành của Nissan vào cuối những ngày hôm nay. Như mọi người biết, họ đã đầu tư 1 tỷ bảng vào vùng Đông Bắc nước Anh để sản xuất xe điện. Bên cạnh đó, ông Sunak cũng sẽ gặp các nhà lãnh đạo doanh nghiệp khi Anh chuẩn bị tham gia Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP, hiện gồm các thành viên như Nhật Bản và Úc.
Các doanh nghiệp của Nhật Bản đã cam kết đầu tư gần 18 tỷ bảng vào Anh, bao gồm tài trợ cho phát triển năng lượng gió ngoài khơi và các dự án năng lượng sạch khác. Các biện pháp an ninh tăng cường đã được áp dụng trong và xung quanh Vatican vào thứ Sáu ngày 19 tháng 5, một ngày sau khi một người đàn ông lái ô tô xông vào cổng thánh Vatican và bị bắt. Tuyên bố từ Vatican cho biết, một sĩ quan cảnh sát Vatican đã dùng súng bắn trúng chiếc xe vào khoảng 8 giờ tối. Người đàn ông lái xe, được mô tả là khoảng 40 tuổi và trong tình trạng tinh thần không ổn định, đã không tiến đến gần khu nhà ở phía bên kia Vatican, nơi giáo hoàng Francis sinh sống. Người đàn ông cố gắng vào Vatican, nhưng một lính gác Thụy Sĩ đã từ chối anh ta ở cổng. Sau đó, anh ta điều khiển phương tiện tăng tốc và lao qua cổng. Một sĩ quan cảnh sát đã nổ súng và bắn trúng tấm chắn bùn phía trước của chiếc xe, nhưng người đàn ông vẫn tiếp tục tăng tốc về phía trước. Anh ta bị bắt ở sân trong và bị giam, sau đó được các bác sĩ kiểm tra tình trạng sức khỏe. An ninh đang được thắt chặt. Giới chức vùng Emilia-Romagna miền Bắc Ý cho biết, đến nay, lũ lụt kinh hoàng đã khiến ít nhất 13 người tử vong. Thiên tai cũng tác động nặng nề đến nông nghiệp, gây thiệt hại hàng tỷ euro. Những trận mưa xối xả trong tuần này đã tàn phá khu vực Romagna của vùng. Địa phương ghi nhận tới 300 vụ lở đất, 23 con sông bị tràn, khoảng 400 con đường bị hư hỏng và 42 thành phố bị ngập lụt. Lũ lụt là thiên tai mới nhất trong một loạt các sự kiện thời tiết khắc nghiệt đã tàn phá nước Ý trong năm qua. Những thảm kịch này có vẻ đã trở thành chuyện thường nhật và khoa học nói rằng nguyên nhân là biến đổi khí hậu. Chính phủ đã hứa sẽ viện trợ khẩn cấp thêm 20 triệu euro cho vùng thiên tai, cộng với 10 triệu euro đã cung cấp cách đây 2 tuần. Nhà sản xuất xe Ferrari có trụ sở ở vùng đã công bố khoản quyên góp trị giá 1 triệu euro. Truyền thông nhà nước Trung Quốc ngày 18 tháng 5 cho biết, các tàu hải quân Trung Quốc đã tìm thấy thi thể 2 thuyền viên mất tích trong vụ tàu đánh cá của nước này bị lật giữa Ấn Độ Dương. Theo CCTV, tàu cá bị lật vào sáng sớm ngày 16 tháng 5, hiện không rõ nguyên nhân tai nạn. Tàu chở 39 thuyền viên khi gặp nạn, bao gồm 17 người Trung Quốc, 17 người Indonesia và 5 người Philippines. Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã yêu cầu dốc toàn lực tìm kiếm nạn nhân mất tích, phối hợp với các nước ở khu vực như Úc, Indonesia, Sri Lanka và Maldives. Cảnh sát New Zealand cho biết đang tiến hành thẩm vấn những người nghi có liên quan đến vụ phóng hỏa ở khu nhà tập thể ở phố Wellington, khiến ít nhất 6 người thiệt mạng, chưa kể nhiều người khác chưa tìm thấy. Cảnh sát cho biết đang xử lý vụ việc như một vụ cố ý đốt phá. CCTV dẫn nguồn tin từ nhà điều tra cho biết chưa có nghi phạm nào bị bắt giữ. Rạng sáng ngày 16 tháng 3, đội cứu hộ khẩn cấp đã được gọi đến khu nhà Lower khi đám cháy từ tầng trên cùng đã lan nhanh, gây thiệt hại lớn về cấu trúc, cản trở hoạt động tìm kiếm và cứu nạn ban đầu. Theo người dân địa phương, tòa nhà ban đầu là một cao ốc văn phòng, được chuyển đổi thành chỗ ở giá rẻ cho nhiều người có hoàn cảnh khó khăn. Không ít nhân viên y tế làm việc theo ca ở bệnh viện Wellington gần đó cũng tá túc trong tòa nhà. Mưa lớn và sấm sét ở tỉnh miền Trung Punjab của Pakistan khiến ít nhất 8 người thiệt mạng trong các vụ tai nạn chỉ trong đêm 17 tháng 5, theo đài Geo TV, Express News và các kênh truyền thông địa phương khác. Hầu hết nạn nhân tử vong trong các tai nạn như mưa làm sập nhà ở các ngôi làng hẻo lánh. Theo Cục Khí tượng Pakistan, mưa lớn có thể sẽ kéo dài các vùng phía Bắc và trung tâm của đất nước cho đến cuối tuần này. Đồng thời, dự kiến có gió lốc và bão bụi ở các vùng như Kashmir và Punjab. Kính thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự quốc tế ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị ở các chương trình tiếp theo.